Đại ca, pháp thuật huynh vừa dùng để đưa bọn muội lên đảo là pháp thuật của Udo. Sao vậy? Trước đây bà cũng từng dạy muội, loại pháp thuật này sẽ làm tiêu hao rất nhiều tu vi. Tiêu hao tu vi cũng không sao. Ta chỉ sợ thuốc mà thiếu cung cho ta uống sẽ phát tán vào lúc này. Huynh đã uống thuốc của thiếu cung? Vào lúc hắn cứu ta tỉnh dậy. Có độc không? Sao không nghe thấy huynh nhắc tới? Chỉ phát tán một lần, lúc ở Cầm Xuyên. Sợ các người lo lắng, nên mới định tự mình ta lên đảo. Như vậy đi, muội tìm nước gì cho huynh uống, huynh ở đây đợi muội. Đợi Tô về chúng ta cùng nghĩ cách. Đừng đi xa quá, ở đây nguy hiểm lắm. Đại ca, đại ca. Không hay rồi. Bắt đầu từ bây giờ, ba chúng ta không được tách ra. Nhưng đệ đang nghĩ Thiếu Cung dùng cách gì để bắt được Thiên Thương và Tình Tuyết vậy? Muội nghi ngờ Thiên Thương đại ca bị Quan Yêu khống chế rồi. Có một lời Quan Yêu do con trai hóa thành, gọi là ám dương bôn tiêu, có thể nhìn thấu lòng người. Chỉ cần là vật hữu hình thì sẽ dễ giải quyết thôi. Hai người hãy đi đằng sau ta, cẩn thận tiến về phía trước. Nếu gặp kẻ địch, bất cứ lúc nào cũng có thể đồng thủ. Tiếp tục đi theo họ đi. Ta muốn xem thử tâm ma của Lan Sinh, Tương Linh và Đồ Tô như thế nào. Thiếu cung, người vẫn còn ở đó mà chơi trò này sao? Rốt cuộc người đã hạ độc gì cho đại ca ta? Chỉ có thần khí đan, mộng hồn chi và thêm một chút dược liệu bổ não thôi. Sao? Ngươi cũng muốn uống sao? Điều đáng tiếc là loại thuốc này vô cùng quý hiếm. Năm đó nếu không phải vì cứu Thiên Thương, ta cũng không dùng loại thuốc quý hiếm này để hắn có thể sống một cuộc đời mới. Ngươi làm đại ca quên đi quá khứ, quay lưng lại với Udo, đánh mất bản thân mình, lưu lạc ở nhân gian bao nhiêu năm. Ngươi còn nói để huynh ấy sống cuộc đời mới hay sao? Ngươi đang nói tới Phong Quản Mạch sao?
Tất cả những gì ngày hôm nay ngươi đã nhìn thấy, sẽ có một ngày hắn sẽ biến thành con người khác. Bao nhiêu năm nay Huynh ấy ở trong mắt ngươi chính là động vật mà ngươi tạo ra sao? Lời này của ngươi nói sai rồi. Thiên Thương rất biết ơn cứu mạng của ta đó. Nhưng mà nếu như có một ngày tâm cảm kích này biến thành dằn vặt thì sao? Nếu hắn biết được năm đó chính tay Huynh đã phá quỷ ô mông lên cốc, Huynh không thể không rút kiếm hướng về người bạn thân thiết nhất. Ân nhân này của hắn, chuyện này mới vui thật sao? Rốt cuộc ngươi đã coi tình nghĩa của đại ca ta là gì? Huynh không sao chứ? Đại cảm thấy sau khi tới bồng lai rồi, tà khí trên người huynh càng ngày càng nghiêm trọng. Tà khí phát tán là chuyện bình thường thôi. Sư tôn đã giúp ta giải trừ phong ấn rồi, nhưng ta nhất định sẽ không mất đi lý trí để có thể yên tâm. Sao lại giải trừ phong ấn? Đồ Tô ca ca, Huynh có sao hay không? Người và kiếm hợp nhất chỉ có kỳ hạn 3 ngày. Nếu như thiếu cung cố ý kéo dài thời gian, ta chỉ sợ. Cái gì mà kỳ hạn 3 ngày? Huynh đã làm gì bản thân vậy? Không có gì, chỉ là một loại công pháp thôi. Công pháp gì? Có phải huynh định sau khi quyết đấu với thiếu cung sẽ không quay lại nữa không? Có phải huynh định hy sinh chính mình à? Huynh có từng nghĩ cho tình tiết không? Và còn để với Tương Linh nữa, huynh có từng nghĩ cho mọi người không? Lan Sinh à, ta sẽ không chết đâu. Có thật Huynh muốn tự hy sinh chính bản thân mình không? Không có. Cái gì mà không có chứ? Lan Sinh, để hãy bình tĩnh lại. Nếu như huynh bị tà khí khống chế, biến thành quái vật mà đến cả Tình Tuyết cũng không nhận ra, đệ phải gánh lấy trách nhiệm của chính mình. Quyết chiến với thiếu cung, đệ sẽ chọn cách nào? Đệ không chọn. Đồ Tôn, huynh từng dạy đệ rất nhiều chuyện. Lẽ nào buổi học cuối cùng của hôm nay chính là không cần tất cả tính mạng của mình hay sao? Lan Sinh, lúc trước chúng ta quen nhau ở Cầm Xuyên, đã thành bằng hữu tốt với nhau vào sinh ra tử. Ta hy vọng lần này đệ có thể cùng ta đi hết quãng đường cuối cùng này, giúp ta cứu Tình Tuyết ra. Họ chính là yêu quái biến hình, đừng tin họ. Tỷ, đệ xin lỗi. Phá!
Thiếu cung, chuyện ngươi làm với người dân ở Cẩm Xuyên thật là thiên địa bất dung. Thiên địa bất dung? Vậy ta sẽ cho người thấy những chuyện xảy ra ở Bồng Lai. Chúc Long Chi Lân của Thiếu Cung đang ở chỗ này, chỉ bằng chúng ta hãy dùng nó. Nếu có thể thấy được những chuyện năm xưa, biết đâu có thể tìm được đường tới đó. Có khi nào là giống chuyện của Tự Nhàn Sơn Trang lần trước? Chúng ta hãy thử coi. Linh lực của Lan Sinh không đủ mạnh, nếu như có gì nguy hiểm thì hãy ngừng lại. Những phần mộ này đều là người của Bồng Lai sao? Tuy có những phần mộ đang được để trống, nhưng từ lúc ta tới Bồng Lai rồi, chỉ cần là người ta có thể nhớ ra được, ta có thể lập một ngôi mộ cho họ. Nghĩa là người cũng có một quá khứ đã bị đánh mất. Tình Tuyết, ngươi có biết không, tuổi thọ của tiên linh tuy rất dài, nhưng mà thân thể con người có thể già đi. Lại không thể hoàn toàn thao túng nó. Chỉ cần vô thức cử động một ngón tay thì giống như bị nghìn con sâu bọ cắn xé, đau đớn tột cùng. Người có từng nghĩ tới những sinh mệnh đã bị người chiếm giữ, họ sẽ như thế nào hay không? Họ sao? Tất nhiên phải chết rồi. Thiếu cung, tất cả sinh mệnh đều phải có sự kết thúc. Cho dù là ai cũng không thể thoát được. Tuy nhiên, mọi sự kết thúc đều đi cùng với một sự khởi đầu mới. Những sinh mệnh mới đó cũng giống như chúng ta vậy, trải qua bi thương, đau khổ, vui vẻ, hạnh phúc. Ta nghĩ sinh mệnh mới cứ thế mà quay vòng. Đó mới chính là đạo lý luân hồi của thiên địa. U Đô đối với chuyện sống chết cũng nghĩ thoáng qua sao? Có điều, các ngươi cũng được coi là những kẻ may mắn hiếm có trên thế gian này. Đó là gì? Các ngươi chưa trải qua nỗi đau khổ thật sự của sự chia ly. Ta cũng từng cho là vậy, nhưng sau khi rời khỏi U Đô, ta lại không nghĩ vậy nữa. Không để có ai đó đạt được sự bất tử. Vì chỉ có như vậy, chúng ta mới có thể trân trọng khoảng thời gian cùng nhau tìm hiểu, ở bên nhau, bảo vệ nhau mỗi ngày. Quay đầu là bờ, Thiếu cung. Tình Tuyết, đừng lấy những lời khuyên đồ tổ của ngươi ra để khuyên ta. Ta không có. Ta nói thật đó. Ta thực sự không thể hiểu tại sao ngươi lại làm như vậy. Tô Tô từng nói, Cẩm Xuyên đối với huynh ấy giống như một mái nhà khác vậy. Cẩm Xuyên cũng cho ta rất nhiều hồi ức ấm áp. Ngươi cũng vậy. Ngươi lớn lên ở Cẩm Xuyên, nhiều thấm thị đối xử tốt với ngươi. Tại sao ngươi lại đối xử với mọi người như vậy? Chỉ có như vậy mới có thể đạt tới sự vĩnh hằng. Ta cũng từng điên cuồng đeo đuổi làm thế nào cơ thể có được sự bất tử. Nhưng mà những thứ này chỉ là kính qua thủy nguyệt. Cũng chính như ngươi nói, những vật sống trên thế gian này đều khó tránh khỏi cái chết. Vì vậy, ta cũng không tham vọng nó nữa. Ta chỉ cần đem những người mà ta từng yêu, từng hận giữ bên cạnh ta, biến thành một điểm trong ký ức ta, như vậy là đủ rồi. Những thứ mà không biết nói chuyện, không có nụ cười, một thế giới hoàn toàn do ngươi điều khiển sao? Chính là cái ngươi cần à? Sao ngươi có thể đối xử với bạn bè mình như vậy? Sao ngươi lại tàn nhẫn như vậy? Tàn nhẫn sao? Ta nói cho ngươi biết, ngươi vốn không biết cái gì gọi là tàn nhẫn. Mấy ngàn năm nay, ta trải qua bao năm tháng dài đằng đẵng. Ta chịu bao nhiêu đau khổ cô độc đến hết đời này qua đời khác. Cho tới khi tiên linh ta sắp cạn kiệt, ta đã gặp được Tốn Phương. Nhưng mà hãy nhìn Bồng Lai của ta bây giờ.
Là Tốn Phương. Thiên Thư nói lúc trước Tốn Phương chính là do Cẩn Nương giả mạo. Hóa ra đây mới chính là công chúa của Bồng Lai à. Đúng đó, muội cứ cảm thấy tỷ ấy lúc trước dữ dằn lắm. Lúc cô ta quát nạt Di Đồng để lại cho ta ấn tượng sâu sắc lắm. Tỷ là người hay ma vậy? Tỷ ấy là thật. Trên người tỷ ấy không có khí của Quan Yêu. Tỷ chưa chết. Ta xin lỗi. Ta không nghĩ là Thiếu Cung cuối cùng lại thành ra như vậy. Đi theo ta. Đồ Tôn, Lăng Sinh, Tương Linh. Ta nhớ đường đi ở nơi này cũng có thể giải được phong ấn mà Thiếu Cung bày ra. Sao tỷ lại biết đệ? Cả Đồ Tô và Tương Linh nữa. Không phải là tỷ đã bị trận thiên tai đó. Tiểu Lan, đệ còn nhớ hôm đó ta đánh đổ thuốc, đệ còn nói đỡ lời giúp ta, bảo vệ ta không? Cảm ơn đệ. Đã nói cái gì rồi? Thuốc này ta không uống, ra ngoài đi. Đem thuốc đến cho tỷ, tỷ không uống thì thôi. Sao có thể đối xử dì ấy như vậy? Hóa ra tỷ chính là Di Đồng à. Vào lúc cuộc sống của ta không còn lưu luyến, sắp rơi vào tuyệt vọng, ta đã gặp được nàng ấy và nhận được sự cứu giúp. Lúc đó ngươi thật sự rất giống nàng. Nhất là lúc ngươi hết lần này đến lần khác nói với Đồ Tôn, bất luận thế nào cũng phải kiên trì, bất luận gặp phải chuyện gì cũng phải đều cùng hắn mà gánh vác. Nhưng cuối cùng ngươi cũng rời bỏ tỷ ấy. Ngươi không hiểu. Trước mặt nàng, ta đen tối, thê thảm như vậy, giống như một bóng ma sống trong bóng tối, nhìn thấy tia sáng chói chang. Mà trong tia sáng ấy chính là nơi trái tim ta khát vọng hướng tới. Vậy mà ông trời còn phá hủy tất cả mọi thứ. Ta không chết trong trận thiên tai đó. Lúc đó Thiếu Cung rời khỏi Bồng Lai, đi tìm cách có thể tiếp tục sống. Chàng nói đó là việc vô cùng đáng sợ. Chàng không muốn để ta nhìn thấy, không cho phép ta đi cùng chàng. Thật ra ta cũng lờ mờ đoán được một chút, nên trong lòng ta rất bất an. Ta thà cùng chàng đồng sinh cộng tử, cũng không muốn chàng theo đuổi thuật trường sinh quyển hoặc đó, với cái giá phải đổi lại là sinh mệnh của người khác. Hóa ra là như vậy. Lần đầu tiên ta gặp chàng, ta đã động lòng. Người Bồng Lai có mệnh trường sinh, ta nguyện hao tổn tuổi thọ 100 năm của mình để được ở bên chàng một đời một kiếp. Sau đó ta đoán chàng cũng do dự rất lâu, thay đổi được ý nghĩ cướp đoạt thân thể của người khác và trở về Bồng Lai. Nhưng không ngờ Bồng Lai lại bị thiên tai hủy diệt. Lúc đó Thiếu Cung nhất định là đau buồn lắm. Ta có thể cảm nhận được nỗi tuyệt vọng của chàng lúc đó. Di Đồng, chúng ta và Thiếu Cung giờ đã thành kẻ địch, không còn là bằng hữu nữa. Lần sau dì gặp hắn, dì có muốn bảo vệ hắn nữa không? Tiểu Lan, hãy nghe ta nói hết đã. Ta không muốn chàng đi sai đường nữa. Những năm này ta luôn rất hối hận khi chàng rời khỏi Bồng Lai đã không ngăn chàng lại. Ta không cầu mọi người có thể tha thứ cho chàng, chỉ hy vọng vào thời khắc cuối cùng trong tâm chàng có sự hối cải.
Vậy thì không uổng phí tình bằng hữu giữa mọi người và chàng. Bồng Lai chính là quê hương đẹp đẽ nhất của bọn ta. Chính vào hôm đó, không có điềm báo trước, trên trời có tiếng nổ vang, đại địa chấn động, sơn thạch nứt lở, nhà cửa đổ sập. Chỉ trong nháy mắt, cố hương đã bị tàn phá. Nhiều phần mộ quá. Đây chính là mộ của những người trong tộc bị chết trong trận thiên tai đó. Đây là loại hoa mà ta thích nhất. Chàng vẫn còn nhớ. Ta biết đối với các ngươi mà nói, Thiếu Cung là một người rất ác độc, đã gây ra rất nhiều chuyện tàn nhẫn trái với đạo lý. Ta cũng không thể nào lừa gạt chính bản thân mình là chàng chưa để tay mình nhuốm máu. Tim hắn còn lạnh lẽo hơn 3.000 năm, để đùa giỡn lợi dụng bọn ta, coi chúng ta là những kẻ ngốc. Nhưng trong lòng ta, chàng đã từng là một người rất hòa nhã, cũng là một người rất cô độc. Dì và Thiếu Cung quen nhau lâu chưa? Đó là chuyện rất lâu rồi. Khi ta tự ý rời khỏi Bồng Lai, chạy đến Trung Nguyên dạo chơi, ta đã đến một nơi gọi là Hoành Sơn, bị một đám sói hoang vây quanh. Từ trước đến nay, ta chưa bao giờ rơi vào tình cảnh đáng sợ như vậy. Trong lúc hoảng sợ đến pháp thuật ta cũng không biết nên dùng như thế nào. Đột nhiên, có một người thanh niên đứng chắn trước mặt ta. Người đó có đôi mắt rất ngoan cường, vừa mãnh liệt vừa hư ảo. Mặc dù ta rất sợ người đó, nhưng lòng nghĩ, trên đời sao lại có người không thèm chớp mắt, lại khiến cho xung quanh máu chảy khắp nơi như vậy. Sau khi chàng giết hết đám lang sói kia, không lời nào liền rời đi. Ta không dám một mình ở chỗ vừa nãy.
Cung đưa ta trở về Bồng Lai. Mặc dù mọi người ở Bồng Lai từ xưa đến nay chưa từng có lẽ thành thân với người ngoài tộc, cuối cùng chúng ta vẫn đến được với nhau. Sau khi thành thân, chàng đối xử với ta rất tốt vô cùng. Bây giờ nói những chuyện này còn tác dụng gì nữa chứ? Thiếu Cung bây giờ hắn đã điên rồi. Hắn đã giết chết người khác, biến những người chết thành tiêu minh, còn gây ra rất nhiều dịch bệnh, đùa giỡn với tính mạng người khác. Vì muốn đoạt lấy tiên lực, hắn đã ép Đồ Tô phải giải trừ phong ấn. Vì tạo dựng Bồng Lai, hắn đã kéo vùng biển đầy mây mù sấm sét về đây. Như vậy đã hại chết bao nhiêu người vô tội. Hắn thực sự không phải là Thiếu Cung mà gì đã từng quen biết nữa. Cho dù chàng biến thành như thế nào, chàng vẫn là phu quân mà ta yêu thương nhất. Sau khi thoát khỏi thiên tai, ta lại do dự ở ngoài biển. Ta biết Thiếu Cung nhất định sẽ trở về tìm ta. Sau đó, ta phát hiện thấy chàng đang hôn mê. Thiếu Cung, Thiếu Cung, Thiếu Cung, Thiếu Cung. Bởi vì ta đã hao tổn rất nhiều linh lực. Sau thiên tai đó, mái tóc của ta đều biến thành màu trắng, dung mạo cũng bị hủy hoại, giọng nói cũng bị ảnh hưởng. Sau khi chàng tỉnh lại, đã không nhận ra ta nữa. Trong những ngày đó, chàng cứ luôn miệng nói chàng đã từ bỏ tất cả dự định, không đi hại người nữa. Chàng đã thay đổi ý định trở về rồi. Nhưng tại sao ông trời lại đối xử với chàng như vậy chứ? Chàng muốn trả thù trời xanh kia. Nếu dì đã sớm biết như vậy, tại sao lại không sớm nói ra? Ta cũng không có cách nào khác. Khi chàng mới rơi vào tâm ma, nếu nói rõ cho chàng sự thật, dựa vào tính cách của chàng, nhất định sẽ điên cuồng tìm ra cách khiến ta khôi phục lại nhung nhan. Nhưng linh lực của ta đã hao tổn gần hết, cũng chỉ còn chút hơi thở tàn mà thôi. Nếu dì cứu ta, thì nhất định cái giá phải trả sẽ là rất nhiều tính mạng của những người vô tội. Sẽ hút linh lực của họ cho ta, tìm kiếm một cơ thể mới cho ta. Gì đâu, vì muốn hắn từ bỏ quá khứ để bắt đầu lại sao? Nhưng tỷ tỷ của ta đã bị hắn hại chết rồi. Tiểu Lan, là ta có lỗi với ngươi. Chuyện đến nước này, ta cũng không muốn biện hộ cho chàng nữa. Dù nói cái gì cũng không còn ý nghĩa gì nữa. Ta không hy vọng ngươi sẽ tha thứ cho ta. Lần này trở về Bồng Lai, ta chỉ hy vọng có thể tận tay kết thúc mọi chuyện. Trước khi chàng đi, hy vọng có thể nhìn thấy chàng, có thể cùng chết với chàng. Cuối cùng từ chỗ tốt phương, ta cũng có được một tấm lòng chân tình đáng quý của chúng nhân gian. Ta cũng cảm nhận được tia hy vọng của cuộc sống, cảm nhận được sự ấm áp của tính mạng. Nhưng ông trời lại rất vô tình, đã đẩy ta xuống vực sâu. Thái tử Trường Cầm đã đắc tội với thiên địa, không thể tha thứ được. Câu nói này khiến ta đời đời kiếp kiếp sẽ không bao giờ quên. Thiên mệnh sao? Tình Tuyết, cuối cùng ngươi đã hiểu như thế nào mới gọi là tàn nhẫn chưa? Chẳng lẽ chỉ vì hai chữ thiên mệnh có thể khiến cho một người trường sinh bất tử phải thay đổi vận mệnh của mình sao? Không phải cảnh ngộ của ngươi cũng giống Toto hay sao? Mặc dù ông trời đối xử không công bằng với Toto, người đấy cũng không đánh mất đi bản tính lương thiện của mình, càng không làm liên lụy đến những người vô tội để có thể đạt được mục đích của mình. Nhưng ta không cảm thấy như vậy. Đồ Tô so với ta vẫn còn có chốn để đi. Người đã ngấm ngầm lợi dụng Toto nhiều như vậy, người đấy chưa từng quán trách số mệnh mà người khiến người đấy phải chịu. Người luôn dựa vào sức mạnh của mình để không chế vận mệnh của người khác. Tất cả những gì mà ngươi làm so với thiên mệnh mà ngươi đang quán trách có khác biệt gì đâu. Cho dù trước đây như thế nào,
Tương lai sẽ đi về đâu? Có thể ở kiếp này sống bên nhau một cách bình an ta mãn nguyện lắm rồi. Vì những ngày bọn ta ở Bồng Lai rất đáng quý, mỗi ngày đều đáng để ta trân trọng. Vậy trước kia khi Thiếu Cung làm việc xấu đi, vì nên sớm biến trở lại là Tốn Phương. Con biết chừng lúc đó có thể ngăn cản hắn. Đúng rồi Di Độc, sao gì có thể biến lại được? Khôi phục lại dung nhan cũng phải trả một cái giá rất đắt. Ta đã ăn tuyết nhan đan mà trước đây Thiếu Cung đã luyện ra. Mặc dù đã khôi phục được dung nhan, nhưng lại khiến cơ thể bị nhiễm độc. Sau 12 canh giờ, ta sẽ bị độc tố phát tán mà chết. Mới đầu ta không làm như vậy, bởi vì Thiếu Cung không hiểu. Một khi cảm thấy vui vẻ hạnh phúc, chỉ trong chớp mắt sẽ biến thành tuyệt vọng. So với những khốn khổ trước kia, càng khó chấp nhận hơn. Cũng giống như khi làm cho mẹ ta sống lại. Ta sợ chàng sẽ càng điên cuồng hơn. Chuyện gì đã xảy ra vậy? Ai đã ngăn chặn pháp thuật của ta, lại đang bảo vệ bọn họ chứ? Hãy dừng tay đi Thiếu Cung. Nếu Tố Phương vẫn còn sống, cũng không muốn nhìn thấy bộ dạng này của ngươi đâu. Nếu đổi lại là ta cũng tình nguyện lấy đi cái chết của mình, để hy vọng Tô Tô có thể sống sót. Hãy bỏ lại quá khứ đi. Người còn sống mới là điều quan trọng. Ta sống mãi kiếp cô độc, bị sao chổi chiếu vào không có người thân bằng hữu. Có một người mà ta yêu thương, nhưng trời cao lại cướp mất đi. Tình huynh ấy, cho dù ngươi đã tốn bao nhiêu công sức sắp xếp mọi chuyện như thế nào, ngươi vẫn không làm gì được huynh ấy đâu. Vậy chúng ta hãy đánh cuộc đi. Chỉ đáng tiếc, ngươi sẽ không bao giờ biết được kết quả đâu.
Đồ Tô, đã đến lúc rồi. Là ai đã giúp người phá vỡ toan tính của ta hả? Thiếu cung, hãy tha cho Tình Tuyết. Nếu đã đến đây rồi thì việc gì phải vội vàng như vậy chứ? Bồng Lai sắp được phục hồi vẻ quy hoàng của nó rồi. Vẫn giữ được, đúng theo ý nguyện của ta. Rõ ràng khi biến tách không gian sẽ dẫn đến thảm họa trên biển. Như vậy sẽ làm hại biết bao nhiêu người. Ngươi đã nói sai rồi. Ta chỉ muốn sửa lại Cố Hương để hoàn thành tâm nguyện. Sao lại nói hại người khác chứ? Ngươi hãy ngẩng đầu lên hỏi ông trời xem. Hỏi coi thiên tai đã làm hại biết bao người vô tội. Chỉ là hình phạt của ông trời mà đã làm thay đổi biết bao vận mệnh của người khác. Hàng ngàn năm nay ta đau đớn tột cùng. Vì vậy ta mới đến Bồng Lai xây dựng nên một miền đất mãi mãi vui vẻ. Nhưng trước khi chuyển đến đây, ta phải lấy một nửa tiên linh vốn thuộc về ta. Năm đó chẳng qua ngươi chỉ muốn lấy tiên linh. Việc gì phải tàn sát người trong tộc ta, hủy hoại đi cả quê hương của ta. Bây giờ lại còn làm ra chuyện nghịch lại ý trời. Chỉ vì ích kỷ cá nhân, ngươi đã làm hại biết bao sinh linh. Cái gì gọi là ích kỷ? Đồ Tô, hôm đó ngươi đã ra biển vì muốn lấy dược thảo để cứu tính mạng của mẹ ngươi. Đó không phải là ích kỷ cá nhân sao? Tiểu Lan, ngươi rời khỏi Cam Xuyên không phải là để trốn chuyện thành thân sao? Đó không phải là ích kỷ cá nhân sao? Con người chẳng ai muốn nghèo hèn. Đó luôn là khát vọng cháy bỏng của con người. Thế gian này chẳng phải ngoại lệ hay sao? Đúng vậy. Con người không ai muốn nghèo hèn, cũng không ai thoát khỏi thất tình lục dục, cũng không thoát khỏi trần tâm phạm niệm. Những chuyện như vậy chẳng qua rất là nhỏ bé. Trời xanh có đức hiếu sinh, làm sao có thể vì ham muốn cá nhân mà làm sinh linh đồ thán chứ? Hay cho câu trời xanh có đức hiếu sinh. Vậy tại sao trời xanh không để tình thái tử Trường Cầm, lại để hắn xuống phàm trần đời đời kiếp kiếp chịu khổ đâu? Đồ Tô, ngươi chính là bản thân của ta. Những nỗi đau khổ triền miên như vậy chắc cũng phần nào thấu hiểu được. Từ trước đến nay ta không muốn giết ngươi. Chính Trước đây ta đã rất tin tưởng ngươi. vậy sao? Nhưng chúng ta không thể làm bằng hữu được. Nhất định lúc ngươi còn sống, ta phải lấy đi một nửa tiên linh trong cơ thể ngươi. Có như vậy chúng ta mới có thể trở thành thái tử Trường Cầm, mới có thể trở thành một người hoàn chỉnh được. Ngươi còn đang đợi gì nữa? Ta vì ngươi đã phải khổ sở bày ra biết bao nhiêu kế hoạch. Tại sao ngươi lúc nào cũng không nghe lời ta? Cho tới bây giờ mà ngươi vẫn còn mượn cớ. Ta là người đang giúp ngươi loại trừ đi tà khí trên người. Chỉ có chúng ta hợp lại thành một, chúng ta mới có được sức mạnh vô cùng, cuộc sống vĩnh cửu. Tại sao ngươi lúc nào cũng cố chấp như vậy? Trong lúc ta sắp sửa thực hiện được kế hoạch, tại sao ngươi không thể ngoan ngoãn nghe lời ta? Ngươi còn nhớ năm xưa khi còn ở Thiên Dung Thành, chúng ta mới quen không lâu, ngươi đã từng nói với ta một câu hay không? Số phận ta nằm trong tay ta, không phải do trời định. Tình Tuyết, thì ngay lập tức hãy dùng phần tịch tự sát tại đây đi. Âu Dương Thiếu Cung, ngươi Ngươi không cần lo lắng. Ta đã lấy đi một nửa tiên linh ấy trong lúc ngươi vẫn chưa kịp chết.
Rõ ràng là của một người, vậy mà phải tương tàn như vậy. Quả là thú vị. Ta muốn xem coi xảy ra chuyện vô cùng lạ như thế này, Khư sĩ giải quyết như thế nào. Đừng phí lời nữa.